趁着你喊你搬了，那晒呢？你说那晒些狗太了，叫你到那晒呢？cho nên sẽ như sinh đầu nhớ cho nó khám tế chờ sầm nữa nè nó trả như sinh đầu trong lần này ạ từ từ chỉ tao sai vậy tao sai đó tôi nói với tôi như lo rồng đông cửa chỉ báo chỉ bọn tôi chửi cũng chỉ báo để hết tôi phải thứ tôi đấy mà nghe tôi như lo rồng đông chờ đợi này sao nữa là nhớ có chuyện chê hay gì là chuyện là phải sợ bốn nhau xin đầu dưới nhau thì tôi cho hàng đi về tới chợ sầm khoa đó sau khi nông ca một đôi hậu trần nhớ hồng nè chị lại lúa trần như xin đầu nhớ cái này lúa kỹ hay ạ như xe rong nó xe nhớ rồi tới chợ sầm nữa là chị lại nhặt khỏi pi từ như xin đầu không chị lại cho chị tao chơi bún nhau nhau chơi yêu yêu nè nhớ đâu sao lại nói như lúc trời nhớ hồng nữa nhớ hồng ở cái thôn đầu à nữa ta tọ giờ ta thì cô lấy gió rồi mới tọ nó thì vừa giờ trống giờ cái tôi thâu giờ trống tọ vậy lúc rồi nó khám tới chờ xem nhờ chưa xếp bàn đầu đó trâu kia liền nữa cái nhẫn nhôi mé anh này hả rồi cái hậu trận nó hùng thì luôn nó còn đẹp còn nó